Sau chiến thắng Ninh Kiều, Nhân Mục, niềm tin độc lập rực cháy trong tim người Đại Việt. Năm 1426, đồng bằng Bắc Bộ rền vang chống khởi nghĩa. Đại Việt bước vào thời khắc sinh tử. Nghĩa quân Lam Sơn đối đầu 5 vạn quân Minh tinh nhuệ. Vương Thông, tướng nhà Minh, dẫn đại quân tiến vào, tin rằng sẽ dập tắt ngọn lửa Lam Sơn. Nhưng Đinh Lễ và Nguyễn Xí đã sẵn sàng. Họ bày kế dụ địch vào bãi lầy. Cánh đồng Tốt Động hóa thành chiến địa. Mỗi tấc đất là một cái bẫy. 5 vạn quân Minh gươm sáng như chớp. Nhưng chúng không ngờ tử địa đang mở ra. Tiếng tù vào vang lên. Cung tên nghĩa quân bắn ra như mưa. Mũi tên Đại Việt mở màn cho cơn lốc lịch sử. Từ trong bùn đất, khí phách Đại Việt trỗi dậy, quật ngã quân xâm lược. Máu và khói phủ kín đồng Tốt Động. Tiếng hò reo vang dậy khắp trời Nam. Đừng quên theo dõi phần 2, Trúc Động rực lửa, Trúc Động, ngày mùng 7 tháng 11 năm 1426. Sau Tốt Động, nghĩa quân Lam Sơn dồn toàn lực cho trận quyết định Thăng Long. Đinh Lễ vây 3 mặt, Nguyễn Xí chặn đường rút. Kế vây mà diệt bắt đầu siết chặt vòng tử địa. Mưa rông trút xuống, bùn lầy giữ chân kiêu binh phương Bắc. Đánh cho để dài tóc, đánh cho để đen răng, tiếng hô vang dậy trời Nam. Trúc Động lắng biển vây cuốn quân Minh. Tử Lau Sậy, nghĩa quân đồng loạt dương cung. Mũi tên xé mưa vẽ lên bầu trời cơn bão báo thù. 5 vạn hùng quân chỉ còn cho tàn và sợ hãi trên đường rút chạy. 3 ngày đêm, đất trời như rực cháy. Chiến thắng ấy thuộc về những người không khuất phục. Người ghi lại chiến công không để khoe thắng, mà để nhắc đời sau tự do là máu của bao thế hệ. Kháng chiến vẫn chưa dừng lại. Hẹn gặp ở phần 3, bước ngoặt giải phóng Thăng Long. Cuối năm 1426, sau trận vây diệt Tốt Động, Trúc Động, ngọn cờ Lam Sơn rực sáng, khắp nơi nổi dậy hưởng ứng. Chiến thắng như ánh sáng xuyên qua màn đêm tăm tối, lan khắp đất nước, nơi nào cũng bừng lửa phản công. Kẻ chinh phạt Vương Thông giờ hóa kẻ bị vây trong thành Đông Quan. Các tướng lĩnh Lam Sơn hội bàn, giờ chính là lúc mở đường về kinh đô, giải phóng Thăng Long. Đêm ấy, ánh đuốc rực sáng trên sông đáy, mỗi bước chân là lời thề giữ nước. Đại nghĩa không chỉ nằm ở lưỡi gươm mà còn ở lòng người. Nguyễn Trái cầm ngòi bút thay gươm, thảo hịch chiêu hàng. Trận Tốt Động, Trúc Động mở đường cho ngày Thăng Long tự do, ngày mà đất trời Đại Việt hồi sinh. Ngọn lửa Đại Việt tiếp tục bùng cháy ở Chi Lăng. Đón xem tập tiếp theo, trận Chi Lăng, Sương Giang, đập tan 15 vạn quân Minh, giải phóng Đại Việt.